What's up YouTube? Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Mobi Channel. Thì ngày hôm nay là một ngày rất là nắng nóng, rất là khắc nghiệt, thế nên là mình quyết định sẽ không đi ra ngoài. Và ngày hôm nay mình sẽ ở đây làm video cho các bạn trong một series video hoàn toàn mới của mình. Đó chính là series độ xe sao cho đúng. Và mở đầu video ngày hôm nay đó chính là một trong những cái vấn đề mà mọi người gặp rất thường xuyên trong việc là độ xe, là thiết kế lại xe sao cho đúng với ý thích của bản thân. Thì sự việc là như này, vào sáng ngày hôm nay thì mình có định đặt xe ra ngoài để làm vlog cho các bạn. Thì khi mà trước khi mình đi, mình có lướt trên Facebook thì một số các hội chơi xe thì có một bài viết chia sẻ là hiện tại mình đang muốn độ một con xe kiểu như thế này. Đó, thực ra là kiểu bản viết này nó rất là nhiều và hầu như là mọi người không biết bắt đầu từ đâu trong cái việc gọi là độ xe theo ý tưởng của mình và làm sao để cho khi mà độ xe nó sẽ ra được kết quả ưng ý nhất. Thì bây giờ mình sẽ chỉ cho các bạn một cách để làm sao mà các bạn có thể độ xe ra được một chiếc xe giống gần nhất so với ý tưởng ban đầu của các bạn. Ok, bắt đầu thôi. Intro. Đây là cái màn hình máy tính của mình, thì đây chính là cái bài viết đó về cái mẫu độ xe mà anh ấy muốn gọi là độ cho chiếc xe của mình trở nên đẹp hơn. Thì đây là chính là cái hình ảnh, là một bức vẽ tay concept của anh ấy và đăng tải trên Facebook và nhiều mọi người tham gia đóng góp ý kiến. Thì đây là một số hình ảnh mà anh ấy muốn làm cho chiếc xe của mình. Thì đây chính là cái khu vực gọi là trung tâm chiếc xe, bao gồm máy, khung, bình xăng, cánh gió và yên đó. Và đây là một số những cái gọi là phụ tùng mà anh ấy muốn lắp vào trên chiếc xe của mình. Và một số con xe là truyền ý tưởng cho anh ấy, ví dụ như thế này. Vậy thì làm thế nào để mà có được một cái sản phẩm độ cuối cùng mà nó gần với ý tưởng ban đầu của mình nhất? Thì cái sản phẩm và cái phần mềm mà mình sẽ sử dụng sau đây thì chắc là mọi người ai biết rồi. Đó chính là cái phần mềm Photoshop. Thì cái phần mềm này sẽ giúp chúng ta có thể gọi là tự tạo ra được những cái chiếc mẫu xe độ mà sao cho nó giống ý tưởng của mình nhất có thể. Và mình đọc ở dưới comment ở dưới này thì có một anh vẽ rất là đẹp các bạn có thể nhìn thấy đó. Thì đây cũng là một cái mẫu dựa trên những cái mẫu ban đầu của anh đăng post cái bài này. Thì cái bài này có vẻ đẹp hơn cũng như là gần ý hơn so với cái bài vẽ ban đầu cũng như là cái hình ảnh anh đưa ra ban đầu. Và đây là chiếc xe của anh ấy, có thể cho các bạn xem chiếc xe anh ấy bây giờ. Đây, như thế này. Thì bây giờ mình sẽ cùng với các bạn để hoàn thiện cái mẫu độ của chiếc xe này trên phần mềm Photoshop nhé. Ok, bắt đầu.
phẩm, gọi là sự kết hợp giữa FZF V2.0 của nhà Yamaha và con Ducati Hypermotard của thương hiệu Ducati đã được kết hợp lại để trở thành một mẫu xe độ trông rất là bắt mắt. Đó chính là một mẫu mình có thể gọi một cái tên nghe nó rất là chất, đó chính là FZF Hypermotard phiên bản của Bobby Channel. Nếu mà các bạn thích video này của mình thì hãy like và share cho tất cả mọi người cùng biết nhé. Và hãy nhớ là subscribe cho channel của mình để đón chờ những cái video tốt hơn trong thời gian sắp tới. Ok, see ya.